có thể một vài người bạn của mình sẽ cảm thấy ghen tị khi mình có bài nói này. Bạn đã bao giờ có cảm giác ghen tị trước thành công của một người khác chưa? Đó có thể là một người hàng xóm hoặc là một vài người bạn xã giao. Thế nhưng mà sự ghen tị lại rất đáng sợ đối với mình khi mà mình thường ghen tị với những người thân thiết. Mình cũng đã từng trải qua cảm giác ghen tị đó và mình cũng chứng kiến một người bạn của mình đã có cảm giác ghen tị đó với mình. Mình nghĩ rằng thật là xấu tính khi mà trong cái hoàn cảnh mà mình nên vui vẻ, mình hạnh phúc, mình chúc mừng cho người bạn của mình vì đạt được một thành tựu, thì tại sao nhen nhóm trong lòng mình lại có một cảm xúc ghen tị mà mình không thể nào giải thích được. Vậy một người nên có cảm giác ghen tị với người thân thiết của mình hay không? Mình đã trăn trở với câu hỏi này trong một khoảng thời gian rất dài, và cách xử lý của mình đối với nó là chối bỏ nó, mình gạt bỏ cảm xúc nó, mình coi nó như một điều tiêu cực. Thế nhưng mọi người biết rằng cảm xúc của mình khi mình càng dìm xuống thì nó sẽ càng trồi lên mạnh mẽ hơn. Là một người làm nội dung trên mạng xã hội thì những cảm xúc như vậy chính là chất liệu để mình sáng tạo. Thế nên khi mà cảm xúc đó trồi lên mạnh mẽ một lần nữa thì mình đã đăng một bài post lên mạng xã hội với câu quote: sự thành công của người khác không phải mối nguy hại của bạn. Một câu khẳng định chắc nịch như là mình nói với người khác rằng ok, mình có một thành tựu mới và mình sẽ ăn mừng, mình sẽ post nó lên, và bạn không nên ghen tị với nó, bởi vì thứ nhất, nó không làm gì hại đến bạn cả, và thứ hai, ghen tị là một cảm xúc xấu. Câu nói này cũng như là mình nói với chính bản thân mình là có thể bạn của mình đạt được thành tựu, thế nhưng điều đó không hại gì đến mình cả. Câu quote này vừa lan tỏa năng lượng tích cực, vừa lan tỏa tư duy dồi dào, vừa giải quyết được vấn đề ghen tị, nhất là trong thời điểm mà peer pressure, áp lực đồng trang lứa là một chủ đề rất là hot với thế hệ trẻ chúng mình bây giờ. Chúng mình luôn có cảm giác là chúng mình đang chơi một trò chơi chiếm ghế âm nhạc, và khi mà bạn của mình đạt được một thành tựu nhất định thì bạn của mình đã chiếm được cái ghế đó rồi, và dường như ít cơ hội hơn cho mình, và mình cảm thấy bị đe dọa. Câu quote này đã xử lý được tất cả các vấn đề, và vấn đề được giải quyết. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Thế nhưng chuyện không đơn giản như vậy. Mình vô tình lướt được một bài viết của chị Trương Thanh Mai, một Assistant Professor ngành khoa học chính trị tại Đại học Marquette, Hoa Kỳ, với chủ đề tương tự nhưng với góc nhìn hoàn toàn khác. Khi bạn ghen tị với một thành tựu nhất định, thành tựu đó chính là thứ mà trong sâu thẳm bạn muốn. Liệu mình, một sinh viên ngành marketing làm về content, mình có ghen tị với một người bạn của mình sau khoảng thời gian dài nỗ lực làm kế toán, được vào làm tập đoàn lớn và được mức lương khủng không? Mình không. Liệu mình có ghen tị với Sơn Tùng MTP khi anh có sức ảnh hưởng tới mức mà mình có thể khiến mình trở nên viral chỉ cần nói đến tên của anh ấy trong bài nói của mình không? Mình không. Bởi vì đó là những thứ mà trong sâu thẳm không phải là thứ mình muốn. Mọi người sẽ tò mò mình ghen tị với cái gì đúng không? Đây chính là giải Gold của Việt Nam Young Lions, là giải thưởng cao nhất trong một cuộc thi về marketing có tiếng ở Việt Nam. Và đây cũng chính là giải thưởng mà một người bạn của mình đã đạt được. Thời điểm mà người bạn của mình đăng tấm hình này lên Facebook, cảm xúc đầu tiên mình nghĩ đến là thật là sĩ khi mà có một người bạn giỏi như vậy. Thế nhưng mà đâu đó trong mình vẫn cảm thấy ghen tị với người bạn đấy. Tại sao một người em thân thiết kém tuổi mình, ở cùng nơi với mình, học cùng trường cấp 3 lại có một giải thưởng danh giá về ngành mà mình cũng theo đuổi? Liệu có phải là do mình yếu kém hay không? Mình cũng sẽ ghen tị với một diễn giả TEDx khác nếu bạn ấy có một bài nói chỉn chu hơn mình, mượt mà hơn mình, truyền cảm hứng hơn mình, ấn tượng hơn mình. Vậy nên mình đã tập luyện rất nhiều. Mình cố gắng sáng tạo trong bài nói. Mình nghĩ ra ý tưởng đề cập đến anh Sơn Tùng MTP trong bài nói của mình. Nếu như góc nhìn cũ, mình coi sự ghen tị là một điều tiêu cực và mình cố gắng lảng tránh nó, mình gạt nó đi, thì qua một góc nhìn mới, một lăng kính mới, thì mình ôm trọn lấy cảm xúc ghen tị. Mình coi sự ghen tị chính là một chiếc la bàn để hướng mình đến những mục tiêu mình cần đạt và những việc mình cần làm. Mình xin được trích nguyên trong bài viết của chị như sau: ta chỉ ghen tị với những ai giống ta, có mục tiêu và giá trị sống như ta. Mỗi khi cảm giác ghen tị tìm đến, hãy tò mò tự hỏi vì sao thành công của người đó lại khiến mình ghen. Mình để ý và mình thấy là mình sẽ không ghen tị với tất cả mọi người, mà mình lại thường ghen tị với những người thân thiết. Bởi vì chính những người thân thiết của mình là những người có cùng xuất phát điểm với mình. Họ là những người có cùng giá trị sống với mình và những quan hệ giống của mình. Và họ cũng chính là những thước đo giá trị gần nhất với mình để mình soi chiếu và đánh giá bản thân. Nhưng mối quan hệ càng thân thiết thì mình lại càng bị áp lực bởi hai từ đồng hành. Bởi vì mọi người nghĩ mà, đồng hành tức là khoảng cách không quá lớn. Vậy nên khi mà một người bạn của mình đạt được một thành tựu,
thì vô tình chung khiến cho khoảng cách ấy kéo dài hơn. Và mình nghĩ rằng sự ghen tị lúc đó không phải là một thứ quá xấu xa, mà đôi khi nó còn là nỗi sợ mất kết nối khi khoảng cách giữa hai người có sự tăng lên. Thế nhưng mặt tích cực mà nói thì mình nghĩ rằng đây cũng chỉ là lý do mà mọi người hay nói một câu là bạn chính là trung bình của 5 người thân xung quanh bạn. Bởi vì khi mà mình có 5 người bạn thân xung quanh không ngừng nỗ lực đạt được thành tựu, khiến cho khoảng cách tăng lên, thì chính những khoảng cách đó lại là động lực để khiến mình cố gắng phát triển, để có thể tiếp tục đồng hành cùng người bạn đó. Vậy mọi người biết sẽ có gì thay đổi khi mà chúng ta có góc nhìn hoàn toàn mới về sự ghen tị này không? Gần như chẳng có gì xảy ra cả, và một chút bình yên trong lòng. Vậy làm thế nào để mình có thể biến sự ghen tị, một quả chanh mà cuộc đời đem đến cho mình với vị chua chát và cảm giác tội lỗi, thành một ly nước chanh? Mình biết mình rất ấn tượng với một câu nói là chỉ cần bạn học thì bạn sẽ không bị tụt lùi. Thế nên mình không ngừng học. Mình không học về ngành marketing mà mình theo đuổi thì mình học đàn, mình học vẽ trên Procreate để phục vụ cho việc làm sáng tạo nội dung của mình. Những cái hình trên này cũng là mình vẽ. Mình học phát triển bản thân qua sách vở. Mình nghĩ việc học không bao giờ là thừa. Học chính là để mình trang bị kiến thức, để khi mà cơ hội đến thì mình đủ khả năng để nắm lấy cơ hội. Thế nhưng tất cả đều vô nghĩa nếu mình chỉ giữ nó trong đây mà không chuyển hóa thành sản phẩm. Mình biết rằng mình có cơ hội đứng trên sân khấu này nhờ series Diva in the Making mà mình làm trên TikTok, nơi mà mình chia sẻ những bài học nho nhỏ trong hành trình phát triển bản thân của mình. Nếu mình chỉ giữ khư những bài học đấy và coi là mình sẽ tự tin về những thứ này, mà mình không chuyển hóa nó thành những video để các bạn trẻ có thể tiếp cận, thì mọi người sẽ không biết mình là ai, mình có gì, mình đóng góp gì và mình phù hợp thế nào với chương trình này. Quay trở lại với sự ghen tị. Học về cảm xúc của mình, tò mò về sự ghen tị cũng chính là học. Và mình mong là sau này nếu mà mọi người có nhen nhóm một chút về sự ghen tị thì mình mong mọi người sẽ hỏi người bạn của mình, xem người bạn của mình đã làm những gì, từ đó rút ra bài học và hành động. Bởi vì chỉ có hành động mới đem lại kết quả. Và thế nhưng lại như một lần nữa, học cũng phải chọn lọc. Mình có một câu khá là vui là chỉ cần mình gọi tên được vấn đề của mình thì 50% vấn đề đã được giải quyết rồi, 50% còn lại thì bây giờ đánh vài câu lệnh là ra. Thế nhưng trong thời đại mà mọi thông tin dễ tiếp cận như bây giờ thì việc chọn lọc thông tin lại là một kỹ năng quan trọng hơn cả. Mình gọi tên được cảm xúc ghen tị rồi, mình có nhiều lăng kính nhìn vào nó rồi, thế nhưng quan trọng nhất vẫn là tự tìm cho mình câu trả lời cho chính mình là mình có thể dùng quả chanh này để pha ly nước chanh cho mình như thế nào. Mọi người còn nhớ đến người bạn mà mình đã nói ở đầu bài nói là đã ghen tị với mình không? Đó là thời điểm mình khá viral với một loạt nội dung tiểu phẩm hài hước. Và người bạn đấy cũng chính là một trong những người bạn thân thiết nhất giúp mình hoàn thành những video đó, bởi vì bạn ấy đóng một vai trong những video đó với mình. Trong cái thời điểm mà mình cảm thấy mình khá thành công trong hành trình sáng tạo này thì mình lại thấy người bạn của mình trăn trở và có những suy tư mà không chia sẻ được với ai. Và trước bài nói này mình có tâm sự với bạn. Thì mình biết được rằng bạn đã ghen tị với mình và một vài người bạn đồng nghiệp khác, bởi vì không thể sáng tạo được giống như mình và một vài người bạn đó. Và bạn dành thời gian để suy nghĩ. Đúng là một thứ mà tất cả những người làm sáng tạo nội dung trên mạng xã hội muốn là trở nên nổi tiếng, trở nên viral, nhiều người biết. Thế nhưng trong cùng một ngành nghề lại có những hướng đi khác nhau. Đúng là sự ghen tị đã hướng bạn đến mục tiêu mà bạn khao khát muốn có là sự nổi tiếng. Thế nhưng làm những tiểu phẩm hài hước lại không phải là hướng đi của bạn, không phải là hướng đi dành cho bạn. Thế nên bạn càng làm, bạn càng suy nghĩ về nó thì bạn càng trăn trở và thấy áp lực trong lòng. Và mình cũng là người trực tiếp chứng kiến khoảng thời gian sau bạn là một người rất chăm chỉ, nỗ lực làm liên tục những video, những content phù hợp với bạn. Và mình tin là khi nhắc đến tên bạn thì nhiều bạn trẻ trong khán phòng ngày hôm nay sẽ biết đến tên của bạn, một nhà sáng tạo nội dung nổi bật. Cảm ơn Quân Kim đã là nguồn cảm hứng cho bài nói này. Đúng là cuộc đời cho chúng ta những quả chanh giống nhau, với vị chua chát giống nhau, cảm giác ghen tị là như nhau. Thế nhưng ly nước chanh mà chúng ta pha ra sẽ không giống nhau, bởi vì có người thích chua, có người thích ngọt. Khi mà chúng mình biết được sự ghen tị là như vậy rồi, và bạn mình đã nỗ lực như nào để có thành tựu đấy rồi, thì mình cũng phải soi chiếu xem nỗ lực đó có phù hợp với khả năng của bản thân hay không, và liệu mình có hạnh phúc trong hành trình nỗ lực đó hay không.
khi mình nhận đề tài TEDx ULIS năm nay là lăng kính Prism, thì thứ đầu tiên mình nghĩ đến là tư duy phản biện. Mình quên mất mình phải nói gì rồi. Qua một lăng kính, mọi người có thể thấy đây là một vết sạn to đùng của Ngan trong bài nói này. Thế nhưng qua một lăng kính khác, đây có thể là việc làm có chủ đích. Và khi mà mình cắt đoạn mình bị vấp ra đăng lên các nền tảng social thì đó có thể là một đoạn hook để trigger người xem, để khiến mọi người tò mò nghe bài nói của mình. Mọi vấn đề đều có nhiều mặt của nó, quan trọng là mình chọn lăng kính nào để nhìn vào vấn đề đó. Giống như với sự ghen tị, từ một cảm xúc tiêu cực mà mình chối bỏ, mình gạt nó đi, thì bây giờ mình đồng hành cùng sự ghen tị, mình coi nó như một người bạn để hướng mình đến những mục tiêu và những việc mình cần làm trong hành trình phát triển bản thân. Mình cũng không chắc là bạn của mình có ghen tị khi mình có bài nói này không. Thế nhưng chắc chắn một điều là mình của một vài năm về trước sẽ ghen tị với chính mình ngay bây giờ, bởi vì mình đã có hoàn thành xong bài TEDx đầu tiên. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe.